Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trước ngày tận thế, tôi và em gái cùng lúc thức tỉnh dị năng. Em gái chọn vẻ đẹp tuyệt vời, tôi chọn siêu thể lực. Em gái với vẻ đẹp tuyệt vời đã hòa nhập vào vòng tròn quý tộc. Tôi nghiện thể dục. Em gái chế nhạo tôi, chị chọn thể lực để làm cơm ăn à? Người đẹp có thể có tất cả. Nhưng trời lạnh buốt. Nhiệt độ thấp âm 100 độ, thế giới sụp đổ. Và tôi được chọn vào đội hộ tống dựa trên sức mạnh thể chất. Em gái tôi vô tình bị tê cóng, để cứu mạng, chỉ có thể cắt cụt chi. Tôi đến bệnh viện thăm cô ta lại bỏ thuốc tôi, đỏ mắt, đổ lỗi cho tôi, đều tại chị. Nếu chị không chọn sức mạnh, tôi sẽ không tệ như bây giờ. Tôi mất ý thức trong cơn đau. Khi tôi mở mắt ra, tôi đã quay lại trước khi chọn sức mạnh. Tôi chọn siêu thể lực. Bên tai truyền đến giọng nói của em gái và tôi nhận ra mình đã được sống lại. Điều kỳ lạ hơn là em gái bị ám ảnh bởi vẻ đẹp trong kiếp trước, cũng chọn thể lực. Xem ra cô ta cũng được trọng sinh. Nếu em gái Diệp Tiểu Bạch đi trước một bước, vẻ đẹp đó tự nhiên thuộc về tôi. Sau khi lựa chọn xong, hệ thống phát ra một tiếng vang rồi biến mất. Tôi lập tức trở nên xinh đẹp và trắng sáng, mà Diệp Tiểu Bạch thì là cả người cường tráng không ít. Cô ta chạm vào cơ bụng mới mọc của mình, tự đắc liếc nhìn tôi một cái. Diệp không hắc, lần này dễ dàng thuộc về tôi rồi. Và tôi giả vờ như không hiểu, em gái à, em đang nói gì vậy? Diệp Tiểu Bạch nghi ngờ nhìn tôi một cái, thấy tôi không có vẻ giả vờ, càng đắc ý hơn. Mắng tôi một tiếng nhỏ dễ thương rồi bỏ đi. Sau khi Diệp Tiểu Bạch đi, tôi nhìn khuôn mặt không chút tì vết của mình trong gương, suýt nữa thì khóc. Đời trước Diệp Tiểu Bạch đâm tôi 99 đao. Em gái tôi hại tôi thảm hại như vậy không cảm thấy có chút tội lỗi nào. Lại còn muốn nghịch thiên đổi mệnh, còn ôm giấc mộng xuân thu. Nhưng bây giờ không phải là lúc tốt nhất để trả thù em gái. Bây giờ điều quan trọng nhất là vượt qua ngày tận thế trước. Chỉ còn 1 tháng nữa là đến ngày tận thế. Tôi phải kiếm đủ tiền, tạo một ngôi nhà an toàn. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi quyết định livestream giao hàng. Nói làm là làm. Đêm đó, tôi đã gửi hồ sơ đến các nền tảng lớn. Bởi vì vẻ đẹp của tôi, hầu như tất cả các nền tảng lớn đều đưa ra offer cho tôi. Tôi lựa chọn cẩn thận, cuối cùng chọn một nhà có tỷ lệ chia thưởng được nhiều nhất. Nền tảng có mức độ tự do, lựa chọn cao nhất. Livestream đầu tiên, tôi chọn áo lông vũ, giày tuyết, găng tay sang trọng, những thứ chỉ có thể sử dụng vào mùa đông. Bạn biết đấy, bây giờ đã gần tháng 4 rồi. Người của công ty livestream đều bỏ phiếu cho tôi. Ánh mắt nghi ngờ, dù sao công ty này chia thành nhiều cấp, tiền phạt cũng rất cao. Nhưng tôi phải đánh cược. Tôi không chỉ muốn kiếm tiền, tôi còn phải cứu người. Lúc đầu phòng livestream của tôi căn bản không bán quần áo mùa đông cũng vậy. Mặc dù tôi có sức mạnh tuyệt đẹp, nhưng thay đổi mùa, mặt vừa khô vừa da đỏ nghiêm trọng, làm sao có ai muốn đến xem. Đúng lúc trước, khi UC ở Forbidden, bộ bù nước cực kỳ ẩm, hàng nội địa 18 năm tuổi, một bộ chỉ hơn 100 đồng. Cũng tặng một chai nước chính hãng và kem dưỡng da mặt. Bây giờ nhấp vào phòng livestream của UC để đặt hàng. Thêm một hộp mặt nạ bù nước bùng nổ. Quá hợp lý, nước hoa hồng chứa đầy 8 axit uric. Thành phần cốt lõi vẫn là phiên bản nâng cấp của Genshin Essence hay không? Hơn nữa, nó còn có bằng sáng chế. Hiệu quả nâng cấp là một bộ kết hợp như vậy. Mặt nhỏ càng dùng càng mềm, lại mặc áo lông vũ dày để trưng bày. Hiệu quả quả nhiên là ngay lập tức. Sự nổi tiếng trong phòng livestream đang tăng lên. Mọi người đều để lại tin nhắn hỏi tôi dùng sản phẩm chăm sóc da gì. Liên kết áo lông vũ cũng bắt đầu có người đặt hàng rồi. Áo đã bán hết rồi. Lần đầu tiên kiếm tiền nhờ livestream, tôi nhanh chóng mua một ngôi nhà ở ngoại ông. Bình thường không có ai đi lại, vừa vặn đáp ứng yêu cầu của tôi. Mấy chục nghìn đồng còn lại tôi không nỡ tiêu bừa bãi. Thay vào đó, tôi chọn một vài chiếc túi và đồ trang sức. Không có cách nào, đôi mắt của em gái Diệp Tiểu Bạch còn linh hoạt hơn cả máy giò. Chắc chắn rồi, tôi vừa vào nhà với một chiếc túi mới. Tôi gặp em gái tôi vừa trở về từ phòng tập thể dục. Cô ta nhìn thấy chiếc túi của tôi, có một tia ghen tị xuất hiện trong mắt, nhưng rất nhanh liền bĩu môi, khinh thường nói, kiếm được ít tiền thì phô trương, có gì lợi hại đâu chứ. Mặc dù cô ta nói vậy, nhưng tôi nhận thấy cô ta rõ ràng đã yên tâm hơn. Xem ra là tạm thời yên tâm rồi. Thực ra, Diệp Tiểu Bạch vẫn hoài nghi tôi cũng được trọng sinh, còn tìm người lén theo dõi tôi. Tôi đã phát hiện ra rồi. Trước khi mua nhà, tôi cố tình đi đường vòng đến cửa hàng sang trọng, đi dạo rất lâu, sau đó từ cửa sau của một cửa hàng không nổi bật, cắt đuôi người theo dõi. Theo ý kiến của Diệp Tiểu Bạch, chính là tôi mua những chiếc túi hàng hiệu này, chọn cả ngày ở cửa hàng, tiêu hết số tiền kiếm được. Tạm thời ổn định em gái rồi, tôi phải nhanh chóng chuẩn bị buổi livestream thứ 2 vào buổi tối. Lần livestream này tôi chọn mì ăn liền, nồi lẩu tự sôi và bánh quy nén. Thức ăn trong phòng ngủ là cuộc sống, nhưng những thứ này có ở khắp mọi nơi trong siêu thị. Giá cả đều giống nhau, mọi người tự nhiên không muốn mua. Đời trước tận thế đại hàn đến, nhiều người chết đói hơn là chết cóng, ăn chay mới là vương pháp. Tôi nhanh trí đặt một vài hình ảnh thảm họa nước ngoài đã xử lý, gửi đến khu vực bình luận, hạ giọng cho thấy thời tiết gần đây không ổn định. Lại dùng kèn châm bất ngụy trang đại sư nói. Một số người trong phòng livestream bị dọa, do hàng trống rỗng. Nhưng một sinh viên đại học đăng ảnh gốc, vạch trần lời nói dối của tôi và đại sư. Hậu trường đổ vào một số lượng lớn yêu cầu muốn trả lại. May mắn thay, hầu hết mọi người không muốn trả hàng vì rắc rối. Nhưng từ đó phòng livestream bị mất uy tín. Tôi cố gắng thế nào cũng vô dụng.
Thành phố Linh Mục chỉ còn nửa tháng nữa, tôi quyết định từ chức. Khấu trừ thiệt hại đã thanh lý, tôi còn nửa triệu. Nhận được số tiền này, tôi không dám chậm trễ một phút nào, nhanh chóng tìm một công ty trang trí. Tôi yêu cầu họ sử dụng tốc độ nhanh nhất có thể. Đặt tường ngoài của biệt thự, cửa chính và lớp giữ nhiệt đều đổi thành loại tốt nhất. Để không làm người ta nghi ngờ, tôi nói dối họ, tôi muốn lấy biệt thự này, tạo thành một chủ đề hát trên mạng. Chủ nhà cho nhiều tiền, người làm việc tự nhiên làm việc chăm chỉ. Người của công ty trang trí làm việc cả ngày lẫn đêm, chỉ mất 3 ngày để hoàn thành tất cả công việc. 3 ngày sau cải tạo xong biệt thự, tôi về nhà lấy đồ cần thiết. Vừa vào cửa đã sững sờ, trong nhà có thêm một người đàn ông lạ. Diệp Tiểu Bạch đang thân mật kéo tay hắn ta. Diệp không hắc, đây là bạn trai mới của tôi. Tôi liếc mắt nhìn Diệp Tiểu Bạch. Cơ bụng ban đầu được cung cấp bởi hệ thống, bây giờ trở nên lỏng lẻo và chảy xệ. Có vẻ như cô ta không có thời gian tập luyện ở phòng tập thể dục. Thay vào đó là bận nói về tình yêu. Người đàn ông đó tôi luôn cảm thấy hơi quen thuộc. Không nghĩ nữa, tôi đi thẳng về phòng mình. Chuẩn bị lấy vài thứ, Diệp Tiểu Bạch lại ngăn tôi lại, đá một chiếc vali tới. Diệp không hắc, tôi muốn ở đây với bạn trai. Cô chuyển ra ngoài đi. 1,4 tỷ người đều cho rằng đây chỉ là một đợt xuân hàn mà thôi. Chỉ có người trọng sinh như tôi mới biết tận thế đại hàn sắp đến. Tôi lợi dụng sắc đẹp để điên cuồng kiếm tiền. Và em gái tôi muốn đuổi tôi ra khỏi nhà. Sau khi trọng sinh, em gái Diệp Tiểu Bạch thúc giục tôi chuyển ra ngoài. Đúng theo ý tôi, nhưng cô ta vội vàng như thế, chắc chắn là có vấn đề. Tôi giả vờ không nhìn ra, từ từ mở vali ra, dùng khuấy mắt liếc nhìn, phát hiện phòng tôi đầy đồ đạc. Có vẻ như cô ta sợ tôi phát hiện ra cô ta đang giấu đồ, vội vàng đuổi tôi đi. Căn nhà này là do ba mẹ để lại, sao em lại đuổi tôi đi? Tôi cố tình hét lên, âm thanh truyền ra ngoài hành lang. Chẳng bao lâu nữa sẽ có hàng xóm đến xem tình hình. Sắc mặt Diệp Tiểu Bạch thoáng cái đã thay đổi, để hàng xóm không phát hiện thứ cô ta muốn giấu. Cô ta cắn răng lấy ra một hộp trang sức, nhét vào tay tôi. Đừng la hét nữa, đây đều là những thứ mẹ để lại cho tôi. Bây giờ đều cho chị, bằng một nửa giá của căn nhà này rồi. Cầm lấy và đi đi. Tôi giả vờ như rất ủy khuất, cầm lấy túi trang sức. Khi tôi quay lưng đi, tôi mỉm cười. Tôi lập tức tìm một tiệm cầm đồ, đổi tất cả đồ trang sức đó thành tiền. Nửa triệu. Chỗ ở có rồi, tiền cũng có, tôi có thể bắt đầu mua đồ rồi. Đầu tiên là giải quyết vấn đề điện. Tôi đã đặt 2 máy phát điện đi sân lớn nhất. Đã mua 30 thùng dầu đi sân, nhưng thứ này hẳn là đủ 1 năm rồi. Sau đó là ăn và uống. Tôi đến chợ bán xỉ nông dân lớn nhất thành phố. Đồ ở đó rẻ nhất. Vừa đến cổng chợ, tôi cảm thấy như có ai đó đang nhìn chằm chằm vào tôi. Nhìn lại, quả nhiên là Diệp Tiểu Bạch và bạn trai Mao Bất Phàm. Sắc mặt Diệp Tiểu Bạch thay đổi. Diệp không hắc, cô làm gì ở đây? Cô theo dõi tôi à? Tôi cười lạnh một chút, giả vờ tức giận và nói: Diệp Tiểu Bạch, đồ trang sức cô đưa cho tôi đều là hàng giả, chỉ có thể bán vài trăm tệ. Cô phải trả nhà lại cho tôi. Tôi lao tới và cào cấu cô ta. Trên mặt Diệp Tiểu Bạch lập tức có nhiều thêm mấy vết máu. Cô ta hét lên, đẩy tôi ra, tôi ngã xuống đất. Lúc này đột nhiên có một chiếc xe chạy đến. Sắp đụng phải tôi rồi. Tôi nhanh chóng lăn sang một bên, bánh xe gần như chạm vào được quần áo của tôi. Diệp Tiểu Bạch nhìn tôi, trên mặt hình như có chút thất vọng. Sao không đâm chết cô ta đi? Cô ta thì thầm một câu, mặc dù âm thanh rất nhỏ nhưng tôi vẫn nghe thấy. Vẻ mặt của Diệp Tiểu Bạch khiến tôi cảm thấy rất sợ hãi. Kiếp trước, khi cô ta đâm tôi bằng dao, cũng là cái biểu cảm này. Khi chớt, tôi hỏi cô ta tại sao lại muốn giết tôi. Cô ta nói, chị gái à, chị ngu ngốc quá thôi, chi trả phí phẫu thuật cho tôi. Tôi muốn cảm ơn chị chỉ đang khoe khoang thôi, khoe rằng chị giỏi hơn tôi chứ gì. Tại sao ngày tận thế đến, nhưng chị vẫn ổn, cô thật đáng trách. Lúc đó tôi mới biết, em gái này luôn muốn tôi chết. Tôi không hiểu, chúng tôi rõ ràng là cùng một mẹ sinh ra, tại sao cô ta lại ghét tôi đến vậy? Nhưng giờ thì không còn quan trọng nữa. Đời này tôi sẽ cất đi lòng tốt của mình, cùng cô ta chơi đùa thật tốt. Sau khi tôi chuyển hàng về biệt thự, tôi đã gọi cho bên trung gian ngay lập tức. Xin chào, tôi có một ngôi nhà muốn bán. Đi ra ngoài phải tự thu dọn. Tôi lấy những thứ mình thích ra khỏi tủ lạnh. Mặt nạ cấp ẩm, bổ sung nước UC, cẩn thận đắp lên mặt. Mặt nạ này thực sự quá tốt để sử dụng. Bên trong có axit y kép, kết hợp nhiều thành phần dưỡng chất. Trong khi bổ sung nước, tất cả trong một, là vị cứu tinh của tôi. Mỗi lần đắp xong da đều trở nên ẩm ướt, mịn và tinh tế. Trạng thái đầy đủ, cơ quan nhanh chóng sắp xếp người đến xem nhà. Tôi đặc biệt chọn lúc Diệp Tiểu Bạch và Mao Bất Phàm không ở nhà. Người trung gian nhìn kỹ từng phòng. Khi đến cửa phòng tiện ích, tôi lỡ mở cửa phòng tiện ích. Một căn phòng đầy những thứ xuất hiện trước mắt. Dầu gạo, mì ăn liền đóng hộp, nước khoáng tràn ngập cả căn phòng. Người trung gian nhìn chằm chằm, lớn tiếng nói: Chú ơi, chuyện gì thế này? Mua nhiều đồ như vậy, muốn mở cửa hàng nhỏ sao? Tôi nhanh chóng đóng cửa lại, giả vờ không quan tâm, nói: Xin lỗi, đây là em gái tôi Diệp Tiểu Bạch mua. Tôi không biết cô ta muốn làm gì.
Xem xong phòng tiện ích, tôi tùy tiện tìm cớ nói nhà không bán nữa. Người trung gian vốn tức giận muốn mắng người, nhưng nhìn thấy tôi là một người đẹp, lời đến miệng lại nuốt về. Chỉ là anh ta đã nhớ ngôi nhà này thôi. Sau này đừng nghĩ đến việc tìm anh ta bán nhà nữa, như vậy là tốt nhất. Tôi sợ anh ta không nhớ. Chôn một cái hố lớn như vậy cho Diệp Tiểu Bạch. Tôi hài lòng rời đi. Vừa về đến biệt thự thì cảm thấy rất lạnh. Tôi dùng mình một cái, nhiệt độ tháng 4 chỉ có 5 độ. Thời điểm này năm trước, đã có thể mặc áo cộc tay rồi. Chỉ còn 3 ngày nữa là đến tận thế. Trong lòng tôi rất bất an, chỉ khi nhìn thấy vật tư mới có thể tốt hơn một chút. Tôi bấm nhẹ vào mặt nạ Uzi, em bé của tôi. Đây là vũ khí bí mật để giữ gìn vẻ đẹp của tôi. Dù sao thời tiết cực lạnh cũng sắp đến rồi. Gió mạnh thổi vào mặt chắc là vừa khô vừa đau. Khi đổi mùa còn dễ bị nhạy cảm và đỏ. Phải đắp thêm mặt nạ. Gần đây thương hiệu có hoạt động, 2 chữ số là có thể mua được 24 miếng, đủ dùng hơn nửa năm rồi. Tranh thủ còn có thể mua. Tôi phải làm thêm vài cái nữa, dù sao tận thế đến cũng phải đẹp. Thực phẩm. Tôi đã mua 100 túi gạo và bột mì Đông Bắc. Mỗi túi 50 kg dầu đậu phộng 100 thùng, 5 lít mỗi thùng, bắp cải xanh Thượng Hải. Các loại rau như dưa chuột, cà chua. Mỗi cái đều dựa trên số lượng tiêu thụ của một người một năm. Chuẩn bị mấy trăm cân, bên kia phòng chứa đầy thịt. Bên cạnh 30 thùng lớn màu xanh 200 lít. Đầy dầu đi sân số 0, đủ để hỗ trợ 3 đơn vị công suất cao. Máy phát điện đi sân im lặng, hoạt động hơn 1 năm. Ngoài ra, băng vệ sinh, kem đánh răng, bàn chải đánh răng, dầu gội đầu, sữa tắm, hàng hóa như băng vệ sinh. Tôi đã chuẩn bị số lượng dùng cả năm rồi. Vệ sinh cá nhân trong phòng ngủ rất quan trọng, nếu không chú ý rất dễ bị bệnh. Kiểm kê xong nguồn cung cấp, tôi mệt mỏi đi ngủ. Phải nuôi dưỡng tinh thần. Chào mừng ngày tận thế sắp tới. Thức dậy lần nữa, tôi kéo rèm cửa ra, bên ngoài một mảnh tuyết trắng rơi không ngừng. Giống như muốn bao trùm cả thế giới vậy. Chỉ còn 2 ngày nữa là đến tận thế rồi. Nhiệt độ giảm xuống âm 5 độ. Trên đường hầu như không thấy người và xe đi lại. Tin tức truyền hình bắt đầu nói thời tiết ở khắp mọi nơi rất bất thường. Một số nơi đã những người nhạy cảm đã cảm thấy có gì đó không ổn. Bắt đầu đi siêu thị mua rất nhiều đồ dùng sinh hoạt. Nhưng hầu hết mọi người đều may mắn, cho rằng đây chỉ là một đợt lạnh cuối xuân nghiêm trọng. Vài ngày nữa sẽ ổn thôi. Những người không phản ứng gì trong tin tức đó. Tôi đang vội, nhưng không thể làm gì được. Tôi không thể chạy ra đường được. Nói với mọi người là tận thế đại hàn đang đến, như vậy sẽ chỉ bị bắt như kẻ điên. Tôi mở điện thoại ra, đã gửi một bài đăng trên một ứng dụng thường được sử dụng. Thời tiết thật bất thường. Mọi người nhanh tay mua thêm đồ để dành đi, tuyết chắc chắn sẽ đến. Bài đăng đã bị xóa trong vòng vài phút sau khi gửi đi. Tài khoản của tôi cũng bị chặn, lý do là nói dối. Làm phiền xã hội, 2 ngày, chỉ 2 ngày, tận thế cực lạnh đúng hẹn mà đến. Tôi mặc áo lông vũ, từng bước đi đến bên cửa sổ, thở ra một ngụm khí lên mặt kính. Ngay lập tức ngưng tụ thành một màn sương mù mờ. Tôi đưa tay lau đi, trước mắt vẫn là một mảnh trắng xóa. Không thấy gì cả. Điện thoại rung liên tục, là tin nhắn trong nhóm chủ biệt thự. Không phải là tuyết rơi hơi dày thôi sao? Các chuyên gia đều nói mấy ngày nữa sẽ dừng lại, đừng tự mình dọa mình. Ở nhà thoải mái biết bao, nghỉ vài ngày. Những tin nhắn lạc quan mù quáng. Như thể thảm họa này chỉ là một khúc dạo đầu. Nhưng một tuần sau, nhiệt độ giảm xuống âm 40 độ. Nhóm chat bùng nổ. Có ai giữ thức ăn không? Tôi đổi túi hâm easy lấy một hộp mì ăn liền và xúc xích giam bông. Một chiếc túi hâm easy phiên bản giới hạn bây giờ chỉ đáng giá một hộp mì gói. 2 gói mì ăn liền, tôi có 1 gói. Cứu, ai có sữa bột không? Con tôi 6 tháng tuổi, 2 ngày rồi không uống sữa bột, sẽ đói chết mất. Làm ơn. Tôi nhớ khi mua sắm, cửa hàng ép tặng cho tôi 2 lon sữa bột nhập khẩu. Tôi còn ngại chiếm chỗ. Bây giờ có thể là cứu giúp một tiểu sinh mệnh. Cuối cùng tôi đã nói chuyện riêng với cô ấy. Tôi có 2 lon sữa bột tặng kèm, chỉ có thể đặt ở cửa. Các người tự tìm cách lấy. Thạch Đông Hoàng Kiệt cảm ơn. Chúng tôi đã hẹn sữa bột để trước cửa nhà tôi. Sau đó tôi dán đầy miếng giữ nhiệt nhanh chóng ra mở cửa. Sau khi bỏ sữa bột xuống lập tức khóa cửa lại. Quá trình chưa đầy 30 giây, nhưng cái lạnh vẫn là nhanh chóng tràn vào. Lạnh đến nỗi tôi run rẩy. Tôi không biết chủ nhân của tòa nhà số 10 đã sử dụng phương pháp gì, nhưng họ đã lấy được sữa bột. Họ còn để ở trước cửa nhà tôi một vài trái cây cứng đông lạnh. Cảm ơn, khi trời không còn lạnh như vậy nữa, cô có thể ra ngoài lấy một chút. Đây là trái cây duy nhất còn lại của gia đình chúng tôi. Tôi không thiếu đồ ăn, nhưng những loại trái cây trước tận thế có thể dễ dàng vứt đi này lại làm cho trái tim tôi ấm áp. Dường như không phải ai cũng có ác ý. Ít nhất không phải ai cũng giống Diệp Tiểu Bạch. Phăng rồi, lần trước dẫn người môi giới đến xem nhà Diệp Tiểu Bạch, tôi đã đặt vào camera giấu kín ở trong phòng từ lâu rồi. Che giấu rất kỹ, vì khoảnh khắc này, tôi gần như quên mất cô ta. Tôi mở camera giám sát mở ra, tôi đã bị sốc. Trong màn hình giám sát, trong căn phòng là một mớ hỗn độn. Diệp Tiểu Bạch và bạn trai bị trói bằng dây thừng, nằm xuống đất. Cứu tôi với. Tiếng kêu cứu của Diệp Tiểu Bạch rất nhanh bị 3 cái tát làm gián đoạn. Im đi và hét lên nữa, tôi sẽ giết cô. Người môi giới quay lưng lại.
lấy một miếng dẻ lau bẩn trên mặt đất, trực tiếp nhét vào miệng Diệp Tiểu Bạch. Diệp Tiểu Bạch kêu lên, nhưng không phát ra âm thanh, chỉ có thể trơ mắt nhìn vật tư bị mang đi từng cái một. Nhìn dáng vẻ cô ta thống khổ vật lộn, tôi chỉ có bình tĩnh. Sau khi em gái tái sinh, tưởng mình đã giành trước một bước, có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Nhưng cô ta lại quên mất, ở tận thế, đáng sợ nhất không phải là thiên tai, mà là lòng người. Cô ta chỉ quan tâm đến việc tích trữ vật tư, nhưng lại quên ra cố cửa ra vào và cuối cùng trở thành con mồi trong mắt người khác. Vốn nếu Diệp Tiểu Bạch có thể tận dụng tốt hệ thống thể lực của cô ta, nếu nghiêm túc luyện tập, gia tăng sức mạnh, với vóc dáng của cô ta và bạn trai, hoàn toàn có thể dễ dàng chế ngự mấy tên này. Tuy nhiên, cô ta lại đem tâm tư đặt ở lòng hơn thua, lãng phí hệ thống thể chất. Cả nhóm người đã dọn sạch phòng, nhưng vẫn còn chút lương tâm, để lại một ít thức ăn, đủ cho họ ăn 3 ngày. 3 ngày sau, đó là thời điểm lần đầu tiên quốc gia phát cứu trợ. Chỉ cần sống sót qua 3 ngày, họ có thể sống. Tuy nhiên, trong môi trường khắc nghiệt, cái ác của bản chất con người được phóng đại vô hạn. Ví dụ, chỉ vì một gói mì ăn liền, Diệp Tiểu Bạch chỉ ăn 3 miếng. Bạn trai thân mến của cô ta Mao Bất Phàm thế nhưng lại ăn 10 miếng. Diệp Tiểu Bạch không vui nữa, cô ta nhân lúc Mao Bất Phàm đang ngủ say, lén lút từ dưới chiếc giường rách nát tìm một miếng bánh mì mốc, trốn đi. Nhưng cô ta không ngờ Mao Bất Phàm lại tỉnh dậy. Hắn giành lấy bánh mì, cho Diệp Tiểu Bạch một cái tát, ai bảo cô lén ăn vụng. Diệp Tiểu Bạch bị đánh trúng, trên mặt ủy khuất nhìn Mao Bất Phàm, trong mắt tràn đầy khó tin. Chỉ có nhiêu đó thôi, anh lại ra tay với tôi, nhưng mọi chuyện vẫn chưa kết thúc. Hắn càng nói càng tức giận, nắm tóc Diệp Tiểu Bạch kéo ra ngoài. Cút ra khỏi đây, dưới thời tiết âm 5-10 độ. Mao Bất Phàm ném Diệp Tiểu Bạch ra ngoài. Diệp Tiểu Bạch run rẩy lấy điện thoại ra, chỉ còn 10% pin. Cô ta gọi điện thoại cho tôi, giọng nói yếu ớt. Cứu em với, em bị Mao Bất Phàm đuổi ra ngoài rồi, sẽ bị đóng băng đến chết mất. Tôi ngồi trong một căn phòng ấm áp, xem Trần Hoàn Truyện trên TV. Bộ phim truyền hình cung đấu tuyệt vời đang ở ngay trước mắt. Tôi tưởng cô ta sẽ hận tôi, nhưng không ngờ cô ta còn mong tôi cứu cô ta. Kiếp trước, khi nhiệt độ tốt hơn một chút, Diệp Tiểu Bạch nhận được lời khuyên can của tôi, ra ngoài gặp mặt. Kết quả bị Báo Tuyết bất ngờ chôn vùi. Tôi bất chấp mưa đá và tuyết để cứu cô ta ra, nhưng cô ta lại đổ lỗi cho tôi, thậm chí còn kích động mà lựa chọn rớt chớt tôi. Trong điện thoại, giọng nói của Diệp Tiểu Bạch càng ngày càng yếu, cuối cùng tuyệt vọng hét lên, chị, nhất định là chị cũng sống lại. Chị ở đâu? Nếu chị không đến cứu tôi sẽ đi báo cảnh sát bắt chị. Được, nhìn thử xem là cảnh sát đến bắt tôi trước, hay là cô bị chớp cóng trước. Diệp Tiểu Bạch bắt đầu chửi thề, nhưng vừa mới mắng ra một chữ, điện thoại đã bị ngắt. Tôi biết điện thoại của cô ta hết pin rồi. Ban đêm đang ngủ thật ngon, đột nhiên bị đánh thức, một tiếng động lạ vang lên. Âm thanh gì vậy? Tôi lập tức nhảy ra khỏi giường, mở camera giám sát ở cổng biệt thự. Có một nhóm người ở cửa dẫn đầu, khuôn mặt xa lạ đó rất dữ tợn, nhưng người bên cạnh hắn lại là Mao Bất Phàm. Cả hai đều mặc những bộ đồ chống nóng, lạnh đắt tiền. Thứ này hiện tại còn hiếm hơn cả vàng. Tiểu tử, cậu không lừa gạt tôi đúng chứ? Trong phòng này có vật tư. Hổ ca, cứ xem đi. Trước Báo Tuyết, tôi tận mắt nhìn thấy cô ta đi chợ bán sỉ mua hàng. Em gái cô ta biết chuẩn bị, chắc chắn cô ta cũng biết. Mao Bất Phàm chỉ vào cửa hào hứng nói. Mà Hổ ca chỉ cười một tiếng, nâng cưa máy lên và trực tiếp chào hỏi với khóa cửa. Vụn kim loại bay khắp nơi, trái tim tôi nhảy lên đến cổ họng. Bằng ánh sáng yếu ớt của camera giám sát, tôi thấy rõ ràng hình xăm trên cổ tay anh ta. Tôi chợt nhớ ra người này là ai. Ngày tận thế đến, từ trường trái đất thay đổi, sinh ra những người dị năng. Tôi chọn sắc đẹp, em gái chọn thể lực. Hổ ca cũng là người có dị năng, tường sắt, bất khả xâm phạm. Kiếp trước, đội hộ vệ chính thức từng cố gắng chiêu mộ anh ta, nhưng anh ta không chỉ từ chối, mà còn mang theo dị năng đi khắp nơi làm ác bá. Theo ký ức của kiếp trước, Hổ ca, người này đáng lẽ xuất hiện vào giữa kỳ tận thế mới đúng. Chẳng lẽ sự trọng sinh của tôi đã thay đổi cốt truyện? Không kịp suy nghĩ thêm, tiếng cưa máy bên ngoài càng ngày càng gần. Cửa này không giữ được lâu. Tôi chạy vào phòng, nhấn công tắc hệ thống phòng thủ điện áp cao. Đây là lá bài cuối cùng của tôi, cũng là nguồn cảm giác an toàn duy nhất. Nhưng số nhiên liệu mà hệ thống này tiêu thụ rất đáng. Máy phát điện sau khi khởi động chỉ có thể vứt bỏ. Nhưng bây giờ mạng sống đang trong tư thế ngàn cân treo sợi tóc. Tiếng dòng điện chạy ngoài cửa chói tai. Tiếp theo là một tiếng hét còn chói tai hơn. Nhà cô gái này lắp điện áp cao. Tay của tôi hình như bị nướng chín rồi. Đau quá, mau chạy đi. Có 5 người trong camera an ninh, phần còn lại đã chạy trốn. Máy phát điện quá tải của tôi cũng hoàn toàn đình công. Tôi bịt mũi và miệng, sống sót. Lãng phí máy phát điện, nhưng tôi tạm thời an toàn rồi. Nhưng tôi biết, đám côn đồ độc ác này sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Với tính cách mạnh mẽ của họ, chắc chắn sẽ trở lại. Quả nhiên,
Camera giám sát cho thấy họ đã chuyển hướng đến các biệt thự khác trong khu vực, nhưng họ đã đánh giá thấp sự phức tạp của lòng người trong thời tận thế. Với bản năng sinh tồn, một số cư dân đã ném chậu hoa xuống đất. Tên côn đồ bị chậu hoa đập vỡ đầu chảy máu. Một số cư dân thì tự làm cung tên đơn giản, mặc dù độ chính xác không cao nhưng lại bất ngờ chiến thắng. Tiếng la hét, chửi mắng. Chậu hoa vỡ, cung tên xé gió, lần lượt vang lên, lộn xộn ồn ào. Cuối cùng, những người này không chỉ không kiếm được món hời, ngược lại bị đánh hoa rơi nước chảy, cụp đuôi chạy trốn. Sáng hôm sau, bên ngoài vẫn là tuyết rơi như lông ngỗng và mặt tuyết phủ trắng. Điện thoại đổ chuông. Một tin nhắn được gửi đến. Đêm qua, đám cướp bên chủ nhà Diệp không hề bầu bị cướp, lấy 10 hộp mì ăn liền, 8 cân thịt xông khói. Rất nhiều người đã chết vì vài món vật tư này. Còn tàn nhẫn hơn tôi tưởng. Một tin tức khác được gửi đến vào buổi chiều. Khu vườn bị trộm. Cư dân phản kháng, 8 người chết, nhiều người bị thương. Tin tức gửi đến đều khiến tôi hiểu thế giới này đã hoàn toàn mất kiểm soát. Để sống sót, mọi người có thể làm mọi thứ. Tôi ngồi trên sofa, sợ hãi, lo lắng, bất an tràn vào như thủy triều. Đêm mất điện rồi. Thành phố chìm trong bóng tối chớp chốc. Tôi nhìn qua khe cửa sổ. Chỉ thấy tuyết dày đặc đã nhanh chóng vượt qua cửa sổ tầng 1. Đột nhiên một tiếng phành phạch lớn từ nơi xa truyền tới. Là tiếng trực thăng. Tôi chạy đến cửa sổ. Là trực thăng của đội cứu hộ kiếp trước. Trực thăng bay lượn trong gió tuyết. Đèn chiếu sáng trong bóng tối. Tiếng nói lo lắng phát ra từ loa lớn. Xin công dân đóng cửa ra vào và coi chừng bọn cướp, cho cứu hộ đến. Xin công dân đóng cửa ra vào và coi chừng bọn cướp, cho cứu hộ đến. Có vẻ như bọn cướp vẫn đang cướp bóc. Đồ sơ cướp bóc. Không, tôi không thể ở yên mà không làm gì cả. Tôi cầm điện thoại lên, không quan tâm đến việc mình trọng sinh sẽ bị phát hiện. Gọi cho 110. Xin chào, đây là 110. Một chàng trai mệt mỏi đáp lời. Chú cảnh sát, tôi có thông tin chi tiết về tên cướp. Tôi hít một hơi thật sâu, buộc bản thân bình tĩnh về vẻ ngoài của những tên cướp này. Phương thức hoạt động, có thể là nơi ẩn náu, thậm chí cả vết sẹo trên tay Hổ Ca cũng được kể ra hết. Bên kia điện thoại im lặng một lát, giọng nói trở nên nghiêm túc. Cảm ơn cô đã cung cấp manh mối, chúng tôi sẽ xác minh ngay lập tức. Vui lòng giữ điện thoại ở chế độ âm thanh, liên hệ bất cứ lúc nào. Sau đó cúp máy, tôi ngồi trên giường, mồ hôi lạnh chảy ra, tim đập mạnh. Tôi không biết cuộc gọi này có thể làm được gì, nhưng tôi đã cố hết sức. Ít nhất tôi không phải chiến đấu một mình. Sự sống lại của tôi vẫn có ý nghĩa. Thức dậy lần nữa, tôi bị đánh thức bởi tiếng khóc xé nát tim gan bên ngoài cửa sổ. Là Diệp Tiểu Bạch. Chị, cứu em với, em là Tiểu Bạch đây, chị. Trước đây là do em không hiểu chuyện, em sai rồi, chị mau mở cửa cho em vào đi. Chúng ta hợp tác, như kiếp trước có được không? Thấy tôi không có phản ứng, phía sau đống tuyết có hai người chậm rãi đứng lên, là Hổ Ca và Mao Bất Phàm. Hổ Ca đi đến bên cạnh Diệp Tiểu Bạch, giơ tay lên là một cái tát vào mặt. Đồ phụ nữ thối. Không phải cô nói chị gái cô nhất định sẽ cứu cô sao? Lãng phí thời gian của tôi. Diệp Tiểu Bạch bị đánh ngã xuống đất, đau gần như không thở được. Tuyết rơi càng lúc càng nhiều, ý thức của cô ta càng lúc càng mơ hồ. Cô ta nhớ đến trước kia, mình đuổi chị gái ra khỏi nhà. Chỉ muốn chị gái cầu xin mình mà thôi. Dựa vào cái gì mà từ nhỏ đến lớn, chị gái làm gì cũng tốt hơn cô ta. Cô ta cực kỳ ngưỡng mộ, thậm chí hận chị gái. Nhưng tại sao chị gái lại bỏ đi mà không nói gì? Chị ơi, cuối cùng chị cũng chịu đến thăm em rồi. Chị biết không? Em ghét chị, nhưng em càng ghét bản thân mình hơn. Khoảnh khắc Diệp Tiểu Bạch nhắm mắt lại. Tôi đứng bên cửa sổ, ngón tay nắm chặt khung cửa sổ. Khớp ngón tay trắng bạch. Tôi biết cô ta đang nghĩ gì, luôn thu hút sự chú ý của tôi theo những cách cực đoan nhất. Chứng minh sự tồn tại của mình bằng những hành động điên rồ nhất. Diệp Tiểu Bạch, em đúng là một người điên mà. Nhưng tôi biết tôi cũng vậy. Nhưng bây giờ không có thời gian để suy nghĩ. Tôi biết mục tiêu tiếp theo của họ là tôi. Tôi phải làm gì đó. Nếu không tôi cũng sẽ chết ở đây như Diệp Tiểu Bạch. Tuyết rơi càng lúc càng dày, cảnh sát đến vẫn cần thời gian. Khu biệt thự nằm ở nơi xa xôi, tôi chỉ có thể dựa vào chính mình. Lần này họ đã chuẩn bị sẵn sàng, mang theo cầu thang và dây thừng nối đến ban công tầng 2. Nơi đó có lỗ thông hơi, không thể đóng kín. Mao Bất Phàm đã leo lên được một nửa. May mắn thay, tuyết làm cho bức tường bên ngoài trở nên trơn trượt. Tôi đá vào đầu hắn. Hắn mất thăng bằng và ngã xuống. Tôi lập tức đá văng cầu thang. Hổ Ca bên cạnh thì leo càng nhanh hơn. Tôi nắm lấy chậu hoa và ném về phía anh ta. Đáng tiếc Hổ Ca có đội mũ bảo hiểm. Thời gian không còn nhiều, tôi phải nhanh chóng kết thúc chuyện này. Khóa cửa không giữ được nữa, tôi kéo thùng dầu đi sân cuối cùng về phía giếng trời. Người đàn ông dưới lầu đang cười lớn, coi thường số vật tư của tôi. Trước tiên hãy hỏi xem bật lửa của tôi có lớn không. Cửa phòng ngủ bị đập vỡ.
Tôi cố gắng dùng gia cụ để chặn cửa. Chiếc ghế cuối cùng vừa được đặt xong, Hổ ca đã xông vào biệt thự. Mở cửa ra đi, cô gái xinh đẹp. Mở cửa đi, nếu không chúng tôi sẽ xông vào. Anh ta vừa đe dọa vừa điên cuồng phá khóa cửa. Xong rồi, cửa không giữ được lâu đâu. Nhưng trong biệt thự còn có rất nhiều vật tư. Tôi không thể bỏ cuộc. Phải làm sao đây? Khoan đã. Biệt thự có giếng trời. Tôi nhanh chóng dán miếng sưởi, bọc chặt áo lông vũ, leo lên mái nhà. Tay tôi sắp đóng băng rồi. Giếng trời cuối cùng cũng mở. Khoảnh khắc cửa giếng trời mở ra, tôi và Hổ ca ở dưới lầu 4 mắt đối diện. Anh ta sửng sốt, rồi cười thật kinh tởm. Tiểu mỹ nhân, ngoan ngoãn mở cửa, phối hợp với anh trai, đảm bảo em sẽ được ăn ngon uống ngon. Tại sao? Bộ dạng nhỏ bé của cô gái nhỏ như em, cứ đánh rít rít thật. Tôi phớt lờ anh ta. Muốn lấy vật tư của tôi. Trước tiên hãy hỏi bật lửa của tôi xem có đồng ý không. Hổ ca nhìn thấy thùng dầu và bật lửa trong tay tôi, sắc mặt cuối cùng cũng thay đổi. Ông đây miễn nhiễm với lửa. Tôi cười và ném bật lửa xuống. Anh bất khả xâm phạm, nhưng quần áo trên người anh ta thì không. Anh ta hét lên và nhảy ra ngoài cửa sổ, lăn lộn trong tuyết như một con bọ bị cháy. Biết mình sắp chết rồi, anh ta lại bắt đầu cầu xin tôi. Nữ hiệp, xin tha mạng. Bà ơi, con sai rồi, cứu tôi với. Các loại lời cầu xin thương xót. Sao lại cầu xin sớm thế? Còn những người bị anh ta hại lúc trước đó thì sao? Cũng từng cầu xin nhưng như vậy. Anh ta có mềm lòng không? Thấy tôi phớt lờ anh ta, ánh mắt anh ta từ từ biến thành tuyệt vọng. Dãy dụa muốn đứng lên, nhưng không thể di chuyển được. Không thể nào, làm sao tôi có thể thua trong tay người phụ nữ này? Tôi dẫm lên bàn tay đen kịt của anh ta. Là thua định kiến của chính mình. Ngay lúc này, bên ngoài sân vang lên tiếng còi gấp rút. Đội cứu hộ Hòa Hạ chạy đến rồi. Họ lao ra khỏi xe, kiểm soát mấy tên kia, cũng mang theo xác Diệp Tiểu Bạch. Ngọn lửa trong biệt thự bị gió tuyết dập tắt, ngôi nhà bị cháy một lỗ lớn, nhưng không quan trọng nữa rồi. 1 tháng sau, bên ngoài cửa sổ dày đặc từng cụm trực thăng che khuất bầu trời. Buổi tối, 3 chiếc máy bay vận tải cỡ lớn hạ cánh xuống khu vực này, thả xuống một lượng lớn vật tư và nước tinh khiết. Mì gói, bánh mì, bánh quy nén, thậm chí còn có rau tươi. Không biết tòa nhà nào là nơi đầu tiên lớn tiếng reo hò. Cứu trợ đến rồi, chúng ta được cứu rồi. Tiếp theo là đài phát thanh của đội cứu hộ vang lên. Đội cứu hộ đã sẵn sàng, chờ một chút chắc chắn sẽ vượt qua được. 2 ngày sau, toàn bộ quá trình thủy điện dần được khôi phục, gió tuyết nhỏ dần. 3 ngày sau mạng lưới viễn thông được khôi phục. Tài khoản xã hội của tôi ngay lập tức tràn ngập trong những dòng bình luận cảm ơn. Người dẫn chương trình, bộ áo lông vũ của cô đã cứu sống cả gia đình chúng tôi. Mì gói và bánh quy của cô ngon quá. Ăn lại xong lại béo thêm 10 cân. Người dẫn chương trình, cô có phải là thần tiên không? Có thể dự đoán trước, tất cả những gì cô bán đều được sử dụng hết rồi. Một bình luận được đẩy lên top. Người ở trên cực kỳ may mắn. Nhưng các bạn còn nhớ lời tiên tri trước ngày tận thế không? Những gì họ nói hình như cũng là tôi. Mạng xã hội của tôi nổ tung, bắt đầu điên cuồng đoán xem nhà tiên tri là ai. Có người nói là nhà tiên tri mù, có người nói là sống lại, còn nói tôi là người ngoài hành tinh. Tôi chỉ muốn sống. Tại sao lại biến thành nhà tiên tri rồi? Ngày thứ 180 của tận thế cực lạnh, ngày thứ 200 của tận thế, mặt trời hoàn toàn quang đãng, nhiệt độ tăng lên 20 độ, mùa xuân trở lại, thành phố cũng bắt đầu xây dựng lại. Tôi cũng tham gia đội quân dọn tuyết. Tôi nhìn thấy chị Vương đi ra khỏi đám đông. Cô ấy đang ôm một con đứa trẻ mũm mĩm. Đứa bé đưa cho tôi một viên kẹo. Kẹo này ngọt quá,